기독교란 하나님의 아들 예수 그리스도를 믿는 종교입니다. Cơ đốc giáo là tôn giáo tin Đấng Christ Giêsu, con trai của Đức Chúa Trời. 기도란 그리스도를 베트남어로 발음한 것입니다. 기독이란 그리스도의 중국식 발음입니다. Kitô là phát âm của từ Christ theo tiếng Việt, Cơ đốc là phát âm của từ Christ theo tiếng Trung Quốc. 기독교 안에 여러 교파들이 있습니다. 천주교, 개신교, 동방 종교 등. Trong Cơ đốc giáo có nhiều giáo phái như là Công giáo, Tin lành, Tôn giáo Đông phương, vân vân. 우리 주변에는 천주교가 많습니다. 그렇다면 천주교와 개신교의 차이는 무엇일까요? Xung quanh chúng ta có nhiều Công giáo, vậy thì sự khác biệt giữa Công giáo và Tin lành là gì? 우리 교회는 단체의 성격상 개신교에 속한 사람들입니다. Hội thánh chúng ta là những người thuộc Tin lành mang tính tập thể. 그러나 보다 정확히 말하면 우리 교회는 성경을 믿는 사람들일 뿐입니다. Tuy nhiên, nói một cách chính xác hơn thì hội thánh chúng ta chỉ là những người tin Kinh Thánh. 모든 기독교는 성경에서 출발하였고 그리고 성경은 하나님의 말씀이고 1900년 전에 완성된 책이기 때문입니다. Mọi Cơ đốc giáo đều được xuất phát từ Kinh Thánh, tại vì Kinh Thánh là lời của Đức Chúa Trời và là cuốn sách đã được hoàn thành vào 1900 năm trước. 성경이 없다면 그리고 성경의 내용들이 없다면 기독교도 존재할 수 없습니다. Nếu không có sách Kinh Thánh và nếu không có những nội dung của Kinh Thánh thì Cơ đốc giáo cũng không thể tồn tại. 오늘은 특별히 성경을 통해 천주교에 대해 알아보려 합니다. Đặc biệt, hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về Công giáo qua sách Kinh Thánh. 2019년 베트남 종교 비율로 보면 무종교가 86.3%에 달하고 천주교 6.1%, 불교 4.8%입니다. Theo tỷ lệ tôn giáo Việt Nam năm 2019, không tôn giáo chiếm 86,3%, Công giáo chiếm 6,1% và Phật giáo chiếm 4,8%. 2015년 한국 종교 비율로 보면 무종교가 56%에 달하고 개신교는 19.7%, 불교 15.3%, 천주교 7.9% 순입니다. Theo tỷ lệ tôn giáo Hàn Quốc năm 2015, không tôn giáo chiếm 56%, Tin lành chiếm 19,7%, Phật giáo chiếm 15,3% và Công giáo chiếm 7,9%. 2018년 세계 종교 비율은 11%가 무종교, 기독교가 33%, 무슬림은 24%, 힌두교는 13.7%, 불교는 7%입니다. Tỷ lệ tôn giáo trên thế giới năm 2018, không tôn giáo chiếm 11%, Cơ đốc giáo chiếm 33%, Hồi giáo chiếm 24%, Ấn Độ giáo chiếm 13,7% và Phật giáo chiếm 7%. 기독교 안에는 천주교, 개신교, 동방 종교 등 여러 교파들이 존재하며 천주교가 절반, 개신교가 40% 정도를 차지합니다. Trong Cơ đốc giáo có tồn tại nhiều giáo phái như là Công giáo, Tin lành, Tôn giáo Đông phương và Công giáo chiếm một nửa, còn Tin lành chiếm khoảng 40%. 기독교의 모든 출발점이 성경이고 천주교와 개신교의 공통점도 성경입니다. Mọi điểm xuất phát của Cơ đốc giáo là Kinh Thánh, điểm chung của Công giáo và Tin lành cũng là Kinh Thánh. 그런데 이 성경에도 좀 차이가 있습니다. Tuy nhiên, về mặt sách Kinh Thánh này có một chút khác biệt. 천주교는 성경이 73권, 개신교 안에는 성경이 66권입니다. Kinh Thánh Công giáo là 73 cuốn, Kinh Thánh Tin lành là 66 cuốn. 엄격히 말하면 천주교는 개신교의 성경 66권을 다 가지고 있고 이 외에 구약 성경의 7권을 추가해서 가지고 있습니다. Nói một cách chính xác là Công giáo có tất cả 66 cuốn Kinh Thánh của Tin lành và ngoài ra còn bổ sung thêm 7 cuốn trong Kinh Thánh của Ước. 이 7권에 대해서는 개신교는 그것을 성경의 일부로 여기지 않습니다. Về 7 cuốn này, bên Tin lành không coi nó như một phần của Kinh Thánh. 역사적으로 틀린 부분도 많이 있고 성경 전체적으로 내용이 맞지 않는 부분들도 있기 때문입니다. Vì nó có nhiều phần sai về mặt lịch sử và cũng có những phần mà nội dung không khớp với toàn thể Kinh Thánh. 또 구약을 믿는 유대인들 역시 그 7권을 성경이라고 인정하지 않습니다. Và quả nhiên, những người Do Thái tin Cựu Ước không công nhận 7 cuốn đó là Kinh Thánh. 그러나 천주교는 7권의 책이 신도들의 신앙에 도움이 되는 책이라고 생각하고 성경에 포함시켰습니다. 그리고 성경이라 부릅니다. Tuy nhiên, Công giáo nghi 7 cuốn này giúp ích cho đức tin của các tín đồ nên đã cho nó vào trong Kinh Thánh và gọi là Kinh Thánh. 이 7개의 책에 관한 논쟁은 다음에 기회가 되면 살피기로 하고 중요한 것은 두 종교 모두 공통적으로 똑같은 66권의 성경은 가지고 있다는 것입니다. Sự tranh luận về 7 cuốn này, nếu có cơ hội lần sau thì chúng ta sẽ xem xét. Điều quan trọng đó là cả hai tôn giáo đều có cùng 66 cuốn Kinh Thánh giống nhau. 그리고 그 성경의 내용을 믿는다고 말을 합니다. Và cũng nói là tin nội dung của Kinh Thánh đó.
우리는 천주교와 개신교를 비교하지 않을 것입니다. 갈등을 일으킬 필요는 없습니다. Chúng ta sẽ không so sánh Công giáo và Tin lành vì không cần thiết gây ra sự mâu thuẫn. 단지 천주교의 교리와 성경 66권 안의 내용을 비교할 것입니다. Sẽ chỉ so sánh giáo lý của Công giáo với nội dung trong 66 cuốn Kinh Thánh. 즉 천주교가 가지고 있는 성경의 내용과 실제 천주교가 가진 교리나 천주교의 형식들이 서로 맞는가를 보는 것입니다. Tức là xem nội dung của Kinh Thánh mà Công giáo đang mang theo và giáo lý, hình thức thực tế của Công giáo mà Công giáo có khớp với nhau hay không. 66권의 성경과 실제 천주교의 교리와 형식이 서로 다르다면 이는 큰 모순입니다. Nếu giáo lý và hình thức thực tế của Công giáo khác với 66 cuốn Kinh Thánh thì đây là một sự mâu thuẫn lớn. 천주교에서는 마리아를 아주 신성시합니다. Trong đạo Công giáo, Đức Mẹ Maria rất linh thiêng. 그래서 예수님의 육신의 어머니 마리아를 하나님의 어머니라고까지 부릅니다. Vì vậy, họ còn gọi Mary, mẹ thể xác của Đức Chúa Giêsu là mẹ của Đức Chúa Trời. 그래서 천주교 교리 중에는 마리아가 예수님을 낳은 이후에 평생 동정을 지켰다고 합니다. Vì vậy, trong giáo lý Công giáo nói rằng Đức Mẹ Maria sau khi sinh Đức Chúa Giêsu đã gìn giữ sự đồng trinh trong suốt cuộc đời. 즉 남편 요셉과 같이 자지 않았고 자녀도 낳지 않았다고 합니다. Tức là bà đã không ngủ với chồng của mình là Joseph và cũng đã không sinh con. 그렇다면 성경은 무엇을 말하는가요? Nếu vậy thì Kinh Thánh nói gì? 성경은 마리아가 맏 아들을 낳았다고 이야기합니다. Kinh Thánh nói rằng Mary đã sinh con trai đầu lòng. 그 의미는 마리아는 예수님을 낳은 이후 다른 아들들을 더 낳았다는 의미입니다. Tức là sau khi bà đã sinh ra Đức Chúa Giêsu thì sinh thêm các con trai khác nữa. 누가가 이 성경을 기록했으니 누가복음입니다. Vì Luca đã ghi chép sách Kinh Thánh này nên là sách Luca. 누가도 예수님이 맏아들이고 친남동생들이 있다라는 걸 알았습니다. 그래서 맏아들이라 썼습니다. Luca cũng biết rằng Đức Chúa Giêsu là con trai đầu lòng và Ngài có các em trai ruột nữa. Vì vậy Luca mới ghi là con trai đầu lòng. 어떤 사람은 예수님은 독생자인데 나중에 예수님 때문에 많은 사람들이 하나님의 아들이 되었으므로 예수님은 맏아들이라고 불릴 수 있다고 말합니다. Ai đó nói rằng Đức Chúa Giêsu là con một, nhưng sau này vì Đức Chúa Giêsu mà có nhiều người đã trở thành con trai của Đức Chúa Trời, nên Đức Chúa Giêsu có thể được gọi là con trai đầu lòng. 그런데 여기서는 분명히 말하기를 마리아가 맏아들을 낳았다고 기록하고 있습니다. Nhưng ở đây có ghi rõ ràng rằng Mary đã sinh con trai đầu lòng. 즉 예수님이 하나님의 맏아들이라고 기록된 것이 아니라 마리아의 맏아들이라고 기록되어 있는 것입니다. Tức là Đức Chúa Giêsu không phải được ghi chép là con trai đầu lòng của Đức Chúa Trời, mà được ghi chép là con trai đầu lòng của Mary. 예수님이 고향으로 가셨습니다. 그리고 가르치기를 시작하니 고향 사람들이 모였습니다. Đức Chúa Giêsu đã đi về quê và Ngài bắt đầu dạy dỗ nên những người ở quê đã nhóm họp lại. 나사렛에 수십 년을 살았으니 주변 사람들이 모를 리가 없습니다. Vì Chúa đã sống mấy chục năm ở Nazareth rồi nên không có lý do nào những người xung quanh lại không biết đến Ngài. 게다가 예수님은 잠깐 외지로 나갔다 오셨을 뿐입니다. Với lại, Ngài cũng chỉ rời quê một thời gian ngắn. 그 예수님의 설교를 들은 고향 사람들이 예수님에 대해 이야기합니다. Những người ở quê đã nghe bài giảng đạo đó của Đức Chúa Giêsu và nói về Đức Chúa Giêsu. 이 사람 평범했었는데 이 사람 목수 요셉의 아들이고 그 어머니는 마리아이고 형제들은 야고보, 요셉, 시몬, 유다이고 너희들도 여전히 여기 살고 있는데 Người này là người bình thường mà, người này là con trai của Joseph thợ mộc và mẹ người là Mary và các em là Gia-cơ, Joseph, Simon, Juda và các em gái cũng vẫn đang sống ở đây mà. 이 성경은 예수님의 동생들이 적어도 6명 이상, 남동생 3명에 누이들 3명 이상이라고 말하고 있습니다. Kinh Thánh này đang nói rằng các em của Đức Chúa Giêsu ít nhất cũng hơn 6 người, 3 người em trai và hơn 3 em gái. 어떤 사람들은 여기 나온 사람들이 예수님의 사촌들이라고 변명하기도 합니다. Có khi ai đó còn biện minh rằng những người xuất hiện ở đây là các em họ của Đức Chúa Giêsu. 그러나 고향에 있는 사람들이 이런 말을 할 때 사촌들에 대해 이야기할 필요가 없습니다. Tuy nhiên, khi những người ở quê nói lời này, họ không cần phải nói về các em họ của Chúa. 실제 예수님의 친동생들에 대해 이야기를 하고 있는 것입니다. Họ đang nói về các em thực sự của Đức Chúa Giêsu. 그리고 천주교 교리에 따르면 마리아는 하나님의 어머니와 같으므로 아주 높은 분이라고 말을 합니다.
Và theo giáo lý Công giáo nói rằng Đức Mẹ Maria là một vị rất cao vì bà giống như mẹ của Đức Chúa Trời. 그래서 마리아에게 기도를 하기도 하죠. Vì vậy họ cũng cầu nguyện với Mary. 그러나 성경과 예수님은 마리아를 다른 믿는 사람들보다 높인 적이 없습니다. 말씀을 보십시오. Tuy nhiên, Kinh Thánh và Đức Chúa Giêsu chưa từng tôn cao Mary hơn những người tin khác. Hãy xem lời Kinh Thánh đi ạ. 예수님이 설교하고 계실 때 마리아와 동생들이 왔습니다. 이 성경에서도 예수님의 동생들이 왔다고 기록하고 있습니다. Khi Đức Chúa Giêsu đang rao giảng, mẹ và các em Ngài đã đến. Trong sách Kinh Thánh này cũng đang ghi chép là các em Đức Chúa Giêsu đến. 그런데 사람들이 너무 많아 그들이 예수님에게 가까이 갈 수 없었습니다. Nhưng người quá đông nên họ đã không thể đến gần Đức Chúa Giêsu được. 그때 어떤 사람이 예수님에게 예수님, 어머니와 동생들이 왔습니다. 라고 말을 했습니다. Lúc đó, ai đó đã nói với Đức Chúa Giêsu là Đức Chúa Giêsu, mẹ và các em Ngài đến rồi. 그러자 예수님은 어머니 마리아와 동생들을 만나러 간 것이 아니었습니다. Tuy nhiên, không phải là sau đó Đức Chúa Giêsu đi gặp Mary mẹ mình và các em đâu. 예수님은 단지 현재 예수님과 함께 있는 사람들을 가리키며 말하기를 하나님의 말씀을 듣고 행하는 이 사람들이 바로 내 모친과 내 동생이다 라고 말씀하십니다. Đức Chúa Giêsu chỉ vào những người đang ở cùng với Ngài và nói, những người nghe và làm theo lời của Đức Chúa Trời này mới chính là mẹ ta và anh em ta. 예수님은 마리아가 다른 사람들보다 높다고 말한 적이 없고 말씀을 듣고 행하는 사람은 누구든 예수님의 가족이라 말하고 있습니다. Đức Chúa Giêsu chưa bao giờ nói rằng Mary cao hơn những người khác và Ngài đang nói rằng bất cứ ai nghe và làm theo lời của Chúa là gia đình của Đức Chúa Giêsu. 또 한 번은 예수님이 설교를 하고 계실 때 한 여인이 예수님의 어머니를 축복했습니다. Và một lần khi Đức Chúa Giêsu đang giảng đạo, một người phụ nữ đã chúc phước cho mẹ của Đức Chúa Giêsu. 당신을 뵌 태와 당신을 먹인 젖이 복이 있도소이다. Phước cho dạ đã cưu mang Ngài và vú đã cho Ngài vú. 이는 이스라엘에서 아주 자연스러운 일이었습니다. 어떤 훌륭한 사람이 있으면 그의 아버지와 어머니를 축복하는 것은 흔히 있는 일이었습니다. Điều này là một việc rất tự nhiên ở Israel. Nếu có một ai đó xuất chúng thì việc chúc phước cho cha mẹ của người đó là một việc thường tình. 그러나 예수님은 그 여인의 말을 듣고 찬성하신 것이 아니었습니다. Nhưng không phải là Đức Chúa Giêsu nghe và tán thành với lời của người phụ nữ đó. 반대로 곧바로 이렇게 말씀하셨습니다. 하나님 말씀을 듣고 지키는 자가 복이 더 있다. Mà ngược lại, Chúa đã nói ngay như thế này, những ai nghe và giữ lời của Đức Chúa Trời còn có phước hơn. 왜 예수님이 마리아에 대해 이렇게 말을 했을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại nói lời như thế này về Mary ạ? 예수님은 마리아가 예수님의 어머니라고 특별히 높아지는 것을 원하지 않으셨음에 틀림없습니다. Chắc chắn là Đức Chúa Giêsu không muốn Mary được tôn cao một cách đặc biệt vì là mẹ của Đức Chúa Giêsu. 대신 예수님은 하나님의 말씀을 듣고 지키는 사람들이 더 존중받아야 하고 더 복받아야 할 사람들이다고 말씀하셨습니다. Thay vào đó, Đức Chúa Giêsu nói rằng những người nghe và giữ lời Đức Chúa Trời là những người phải được tôn trọng hơn và được phước hơn. 천주교 교리에서는 마리아가 원죄에 물들지 않은 상태에서 예수님을 낳았다고 말합니다. Trong giáo lý Công giáo nói rằng Mary đã sinh ra Đức Chúa Giêsu trong trạng thái vô nhiễm nguyên tội. 이는 1854년에 교황 비오 9세에 의해 선포된 교리입니다. Đây là giáo lý được giáo hoàng Pio IX công bố vào năm 1854. 그리고 이어 천주교 교리서 제411조 제508조에서는 마리아는 예수님을 낳은 이후에 전혀 죄를 짓지 않고 세상을 살았다고 말합니다. Và sau đó, giáo lý Công giáo điều 411 và điều 508 của giáo lý Giáo hội Công giáo nói rằng Đức Mẹ Maria đã sống trên thế gian mà hoàn toàn không phạm tội lỗi nào sau khi sinh ra Đức Chúa Giêsu. 원죄가 없다라는 의미는 조상으로부터 죄의 성을 물려받지 않았다는 의미입니다. Vô nguyên tội có nghĩa là đã không thừa hưởng bản tính tội lỗi của tổ tiên. 즉 마리아는 죄성이 없는 상태에서 예수님을 임신하고 낳았다는 것입니다. Tức là Mary đã mang thai và sinh ra Đức Chúa Giêsu trong trạng thái không có bản tính tội lỗi. 그러나 성경 로마서 5장에서는 아담으로부터 온 죄로 인해 사망이 생겼다고 말합니다. Nhưng trong sách Kinh Thánh Roma đoạn 5 nói rằng bởi tội lỗi đến từ Adam mà đã sinh ra sự chết. 그리고 사망은 모든 사람에게 이르렀습니다. 예외가 없습니다. 모든 사람입니다. Và sự chết đã lan tràn đến mọi người, không có ngoại lệ, mọi người. 또 성경은 모든 사람이 죄인이고 모든 사람이 의롭지 못하며 죄를 범하지 않는 사람이 아무도 없다고 말합니다. Và Kinh Thánh nói
Và Kinh Thánh nói mọi người là tội nhân và mọi người không công chính và chẳng có ai là người không phạm tội lỗi cả. 하나도 없습니다. 모든 사람입니다. Chẳng một ai mà là mọi người. 여기에 예외는 없습니다. 마리아도 마찬가지입니다. Ở đây không có ngoại lệ, Mary cũng vậy. 오직 예수님만 죄가 전혀 없는 존재라고 성경은 계속적으로 이야기하십니다. Kinh Thánh liên tục nói rằng chỉ có Đức Chúa Giêsu là hoàn toàn không có tội lỗi. 구세주이자 하나님이기 때문입니다. Bởi vì Ngài vừa là Chúa cứu thế vừa là Đức Chúa Trời. 그리고 정작 마리아 자신은 하나님을 구주라고 부릅니다. 즉 자신도 구원이 필요한 사람, 즉 죄인이라는 의미입니다. Và chính Mary cũng gọi Đức Chúa Trời là cứu Chúa, nghĩa là bản thân bà cũng là người cần được sự cứu rỗi, tức là tội nhân. 마리아는 자신이 누군가를 알았습니다. 자신이 죄인이고 구원이 필요한 사람이었습니다. Mary cũng đã biết bản thân mình là ai, bản thân là tội nhân và là người cần sự cứu rỗi. 마리아는 믿음이 좋은 사람이긴 했지만 구원받을 대상이 아닌 것은 아닙니다. Mặc dù Mary là người có đức tin tốt, nhưng bà cũng là đối tượng cần nhận được sự cứu rỗi. 100년 전, 약 1920년입니다. 교황 베네딕트 15세는 마리아가 사람의 구원에 대해 예수님과 협력하는 자라고 선언을 했습니다. 100 năm trước, khoảng năm 1920, Giáo hoàng Biển Đức 15 đã tuyên bố rằng Maria là người hiệp lực với Đức Chúa Giêsu về cứu rỗi của con người. 새로운 이야기가 천주교의 교리로 추가가 된 거죠. Một câu chuyện mới đã được thêm vào như một giáo lý của Công giáo. 천주교에서는 마리아가 예수님과 함께 죄인의 구원을 위해 고난받았다라고 선언합니다. Trong Công giáo tuyên bố rằng Đức Mẹ Maria đã chịu khổ nạn cùng với Đức Chúa Giêsu vì sự cứu rỗi tội nhân. 즉 하나님과 사람 사이의 중보가 되는 분이 예수님만이 아니라 마리아도 그 역할을 한다는 것입니다. Tức là không phải chỉ Đức Chúa Giêsu là đấng trung gian giữa Đức Chúa Trời và con người nữa, mà cả Mary cũng làm vai trò đó. 그러나 성경은 오직 예수님만이 구원자이며 하나님과 사람 사이를 연결하는 단 한 분인 중보라고 선언합니다. 그리고 예수님만이 인간의 죄를 위해 고통을 받은 것이라고 말씀하십니다. Tuy nhiên, Kinh Thánh tuyên bố rằng chỉ Đức Chúa Giêsu là đấng cứu rỗi và là một đấng trung gian duy nhất kết nối giữa Đức Chúa Trời và con người, và nói rằng chỉ Đức Chúa Giêsu chịu thống khổ vì tội lỗi của con người thôi. 1950년 교황 비오 12세는 마리아가 혼과 몸이 모두 천국에 들어갔다라고 선언했습니다. 이 이야기도 천주교 교리서 제966조로 추가됐습니다. Năm 1950, Giáo hoàng Pio 12 đã tuyên bố rằng Đức Mẹ Maria cả hồn lẫn xác đã đi vào thiên đàng. Câu chuyện này cũng đã được thêm vào giáo lý Công giáo ở điều 966. 그리고 천주교 교리는 예수님의 어머니 마리아가 결국 하나님에 의해 우주의 여왕이 됐다라고까지 말합니다. Và giáo lý Công giáo thậm chí còn nói là Đức Mẹ Maria, mẹ của Đức Chúa Giêsu, kết cục trở thành nữ vương vũ trụ bởi Đức Chúa Trời. 왜 그렇게 말을 할까요? 하나님이 그렇게 계시해 주셨기 때문이다라고 말하죠. Tại sao lại nói như thế ạ? Họ nói đó là bởi vì Đức Chúa Trời đã mặc khải như vậy. 그리고 교황이 그것이 무오하다라고 선언하면 천주교 교리가 되는 겁니다. Và một khi giáo hoàng tuyên bố rằng điều đó là vô ngộ thì nó trở thành một giáo lý Công giáo. 하지만 성경은 마리아의 죽음에 대해서도 부활에 대해서도 전혀 말하지 않습니다. Tuy nhiên, Kinh Thánh hoàn toàn không nói về cả cái chết và sự phục sinh của Mary. 또 성경은 마리아가 하나님에 의해 우주의 여왕이 되었다는 말도 전혀 하지 않습니다. Và Kinh Thánh hoàn toàn cũng không nói rằng Mary đã trở thành nữ vương vũ trụ bởi Đức Chúa Trời. 천주교에서도 이 이야기는 성경에 나오는 이야기가 아니다라고 말합니다. Ngay cả trong Công giáo cũng nói câu chuyện này không phải là câu chuyện xuất hiện trong Kinh Thánh. 다만 하나님이 나중에 계시해 주셨다라고 말합니다. Mà họ chỉ nói là Đức Chúa Trời sau này đã mặc khải cho họ. 그런데 그 말이 사실인지 어떻게 알 수 있을까요? Tuy nhiên, làm sao có thể biết được lời đó có phải là sự thật hay không? 그게 하나님의 계시일까요? 아닐까요? Đó có phải là mặc khải của Đức Chúa Trời hay không? 또 하나 문제가 있습니다. 교황이 오류가 없는 신조라고 말하면 그 신조는 정말 오류가 없는 교리인가요? Và có một vấn đề nữa, nếu giáo hoàng nói đó là tín điều vô ngộ thì tín điều đó, giáo lý đó có thực sự là giáo lý không sai lầm ư? 교황도 사람이고 실수를 할 수 있는데 왜 그가 무오한 교리라고 선언하면 그것이 사실이 될까요? Giáo hoàng cũng là con người, cũng có thể mắc sai lầm, nhưng tại sao khi Ngài tuyên bố là giáo lý vô ngộ thì điều đó lại trở thành sự thật ạ? 하나님의 말씀 성경 외에 무오한 말이 있을 수 있을까요? Có thể nào có lời vô ngộ ngoài Kinh Thánh, lời của Đức Chúa Trời không?
성경은 성도의 몸이 살아나는 것은 세상이 끝날 때에 일어날 사건이다 라고 말하고 있습니다. 아직은 세상 끝이 아니죠. 데살로니가전서 4장 16절입니다. Kinh Thánh đang nói rằng việc thân thể của các thánh đồ được sống lại là sự kiện sẽ xảy ra vào ngày tận thế. Thế gian vẫn chưa kết thúc. Ở sách Thessalonica đoạn 4 câu 16. 또 성경은 마리아뿐 아니라 모든 성도가 예수 그리스도와 함께 영원토록 다스리는 존재가 될 것이다 라고 말합니다. Và Kinh Thánh nói, không chỉ có Mary mà mọi thánh đồ sẽ trở thành những người trị vì đời đời cùng với Đấng Christ Giêsu. 이 요한계시록 22장 5절에 등장하는 사람들은 모두 천국에 간 성도들을 의미하는데 모두 영원한 치리자, 즉 왕이 됩니다. Những người xuất hiện trong sách Khải Huyền đoạn 22 câu 5 này là ám chỉ những thánh đồ đã lên thiên đàng, tất cả đều trở thành những người trị vì đời đời, tức là vua. 하나님의 말씀 성경은 마리아가 특별한 사람이라고 이야기한 적이 없습니다. 그런데 갑자기 1950년에 하나님이 마리아가 특별한 몸을 가지고 천국에 이미 갔다고 계시하실 이유가 있을까요? Kinh Thánh, lời của Đức Chúa Trời chưa bao giờ nói Mary là người đặc biệt, nhưng đột nhiên vào năm 1950, có lý do gì tại sao Đức Chúa Trời mặc khải rằng Mary đã lên thiên đàng với một thân thể đặc biệt? 천주교의 여러 교리들은 성경과 모순된 것이 많이 있습니다. 또 성경이 말하지 않는 것을 덧붙여 말하고 있습니다. Nhiều giáo lý Công giáo có nhiều điều mâu thuẫn với Kinh Thánh và đang nói thêm vào cái điều mà Kinh Thánh không nói. 천주교는 개신교와 같은 성경을 가지고 있습니다. 천주교 교리들도 성경에서 나온 내용들이 있습니다. Công giáo đang mang theo Kinh Thánh giống với Tin lành, những giáo lý Công giáo cũng có những nội dung ra từ Kinh Thánh. 그러한 교리들은 좋습니다. 성경에 하나님이 말씀하는 내용이기 때문입니다. Những giáo lý như vậy là tốt vì là nội dung mà Đức Chúa Trời của Kinh Thánh nói. 하지만 천주교의 다른 많은 교리들이 성경과 모순되고 성경이 말하지 않는 것들입니다. 그것이 문제입니다. Nhưng nhiều những giáo lý khác của Công giáo trở nên mâu thuẫn với Kinh Thánh và là những điều mà Kinh Thánh không nói, điều đó mới là vấn đề. 하나님은 변치 않습니다. 변치 않으시는 하나님이 성경에 어떤 것을 말씀하셨는데 성경이 완성된 다음에 그것을 스스로 바꾸시면 하나님은 변하는 분입니다. Đức Chúa Trời không thay đổi, Đức Chúa Trời đấng không thay đổi. Ngài đã nói điều gì đó trong Kinh Thánh rồi, nhưng sau khi Kinh Thánh đã được hoàn thành mà Ngài tự thay đổi điều đó thì Đức Chúa Trời là đấng thay đổi. 그런 하나님을 믿을 필요가 없죠. Chúng ta không cần tin Đức Chúa Trời như thế. 그 전에 내가 성경에 말했는데 그때 잘못 말했어. 이것이 새로운 사실이야. Trước kia ta đã nói trong sách Kinh Thánh rồi, nhưng lúc đó ta nói sai, điều này mới là sự thật mới. 이렇게 실수하고 거짓말하는 하나님을 믿을 수는 없습니다. Đức Chúa Trời mà mắc sai lầm và nói dối như thế này thì chúng ta không thể tin được. 하나님은 변치 않으십니다. 성경에 말씀하신 것을 바꾸지 않으십니다. Đức Chúa Trời không thay đổi, Ngài không thay đổi điều mà Ngài đã nói trong Kinh Thánh. 그래서 하나님은 어떤 사람의 말이 성경에 맞지 않으면 그 사람은 심판을 면치 못한다고 하시는 겁니다. Vì vậy, Đức Chúa Trời nói rằng lời của người nào không đúng với Kinh Thánh thì người đó không thể tránh khỏi sự phán xét. 이 출애굽기 성경 말씀을 보십시오. Hãy nhìn vào câu Kinh Thánh trong sách Xuất Ai Cập ký này. 하나님은 자신을 위해 어떤 형상을 만들지 말라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng không được làm cho mình một hình tượng nào. 또 하나님은 그 형상에게 절하지 말라고 하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã nói không được cúi lạy trước các hình tượng đó. 또 그 형상을 섬기지 말라고 말씀하셨습니다. Và không được phụng thờ thần tượng đó. 신상뿐 아니라 형상을 만들지 말라고 하셨고 그리고 거기에 절하지 말라고 하셨습니다. Chúa đã nói là không những không được làm tượng thần mà còn không được làm hình tượng và không được cúi lạy ở đó. 섬기지 말라고 하신 것뿐만이 아니라 절도 하지 말고 섬기지도 말라고 하셨습니다. Chúa đã nói là không những không được phụng thờ mà còn không được cúi lạy và phụng thờ. 왜냐하면 하나님은 보이지 않는 분이기 때문입니다. Tại vì Đức Chúa Trời là đấng không nhìn thấy được. 신명기 4장에서는 하나님이 나는 보이지 않는 존재이니 보이는 형상을 만들어 절하거나 섬기지 말라고 말씀하셨습니다. Trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 4, Đức Chúa Trời đã nói vì ta là đấng không nhìn thấy được nên không được làm hình tượng thấy được rồi cúi lạy và phụng thờ. 하나님은 다른 신을 섬기는 것도 싫어하지만 사람이 섬기기 위해 어떤 형상을 만드는 것도 싫어하십니다. Mặc dù Đức Chúa Trời ghét việc con người thờ thần khác, nhưng Đức Chúa Trời ghét việc con người làm hình tượng nào đó để phụng thờ. 또 어떤 형상이든 만들어 거기에 절하는 것을 하나님은 싫어하십니다. Và Đức Chúa Trời ghét việc làm ra hình tượng dù là bất cứ hình tượng nào rồi cúi lạy ở đó. 신명기 4장에서는 구체적으로 그것이 동물의 형상이든 사람의 형상이든 새, 곤충, 물고기의 형상이든 만들어 절하지 말라고 하셨습니다.
Trong sách Phục truyền Lực Lệ Ký đã nói cụ thể là đừng làm hình tượng và cúi lại dù là hình tượng của thú vật, hay hình tượng của con người, hay hình tượng của chim chóc, côn trùng và cá. 그러나 천주교는 이 말씀에 따르지 않습니다. Thế nhưng Công giáo đã không nghe lời Kinh Thánh này. 마리아의 신앙을 우리가 본받아야 하지만 마리아의 형상을 만들고 거기에 절하면 안 됩니다. Chúng ta phải noi gương đức tin của Mary, nhưng chúng ta không được làm hình tượng của Mary và cúi lạy ở đó. 마리아는 사람이지 하나님이 아니기 때문입니다. Vì Mary chỉ là con người chứ không phải là Đức Chúa Trời. 그러나 천주교에서는 그렇게 합니다. Nhưng trong Công giáo lại làm như vậy. 여기에서 교황 요한 바로 2세가 마리아 신상 앞에서 무릎 꿇고 절하고 있습니다. Tại đây, giáo hoàng John Paul II đang quỳ và cúi lạy trước tượng thần Mary. 교황 베네딕트가 마리아상 앞에서 무릎 꿇고 절하고 있습니다. Giáo hoàng Benedicto đang quỳ và cúi lạy trước tượng Mary. 교황 요한 바울 2세가 마리아상 앞에서 무릎 꿇고 절하고 있습니다. Giáo hoàng John Paul II đang quỳ và cúi lạy trước tượng Mary. 많은 천주교인이 마리아의 신상 앞에 무릎을 꿇고 절을 합니다. Nhiều người Công giáo quỳ và cúi lạy tượng thần của Mary. 그리고 실제로 기도를 합니다. 섬기는 거죠. Và thực sự cầu nguyện phụng thờ. 교황 베네딕트가 마리아상에게 금으로 된 장미를 바치고 있습니다. 이는 실제 섬기는 겁니다. Giáo hoàng Benedicto đang dâng bông hồng vàng cho tượng Mary. Đây thực sự là phụng thờ. 전통적인 천주교 집안입니다. Đây là một gia đình Công giáo truyền thống. 예수님의 십자가상도 있고 마리아상도 있는데 예수님께 절을 하는 것이 아니라 마리아에게 절을 하고 기도합니다. Có cả tượng thập tự giá của Đức Chúa Giêsu và có cả tượng Mary, nhưng không phải là cúi lạy Đức Chúa Giêsu mà là cúi lạy và cầu nguyện với Mary. 성경은 어떤 형상이든 만들지 말라고 하셨습니다. 예수님에 대해서도 사실 마찬가지입니다. Kinh Thánh nói, dù bất cứ hình tượng nào cũng không được làm, sự thật về Đức Chúa Giêsu cũng như vậy. 예수님은 어떤 모습인지 성경은 말씀하시고 계십니다. Kinh Thánh đã nói, hình ảnh của Đức Chúa Giêsu là hình ảnh như thế nào. 보통 사람들이 예수님의 형상을 만들면 잘생긴 형상을 만듭니다. Thông thường, khi con người làm hình tượng của Đức Chúa Giêsu, họ làm hình tượng đẹp trai. 그러나 이사야 53장에서 초림하신 예수님은 잘생기지 않으셨습니다. Nhưng ở sách Ê-sai đoạn 53, Đức Chúa Giêsu đấng đã đến thế gian lần đầu không có đẹp trai. 사람은 예수님의 형상을 알 수 없으므로 예수님의 형상을 만들 수도 없습니다. Hơn nữa, bởi vì con người không biết được hình ảnh của Đức Chúa Giêsu nên không thể làm được hình tượng của Đức Chúa Giêsu. 천주교에서는 사람들이 아기 예수님의 형상도 만들어서 섬깁니다. Trong Công giáo, người ta làm ra cả hình tượng của em bé Đức Chúa Giêsu. 여기 천주교 안에서 숭배받는 아기 예수님 인형이 있습니다. Trong giáo hội Công giáo ở đây có búp bê em bé Đức Chúa Giêsu được thờ phượng. 왜 만지려고 애를 씁니까? 성경은 우상을 만들지 말라고 하셨고 섬기지도 말라고 하셨습니다. Tại sao lại cố gắng để chạm vào ạ? Kinh Thánh đã nói, không những không được làm thần tượng mà còn không được phụng thờ. 아기 예수님의 인형은 예수님이 아닙니다. Búp bê em bé Đức Chúa Giêsu không phải là Đức Chúa Giêsu. 카톨릭 사제들이 무릎을 꿇고 절을 하고 있습니다. 이 앞에 있는 것은 베드로를 묶었던 것으로 여겨지는 사슬뿐입니다. Các linh mục Công giáo quỳ và cúi lạy. Cái ở phía trước này chỉ là dây xích được coi là cái đã từng trói Phi-e-rơ. 왜 거기에 절을 합니까? Tại sao lại cúi lạy ở đó? 형상을 만들지 말고 절을 하지 말고 섬기지 말라는 성경은 아무런 의미가 없습니까? Kinh Thánh nói là không được làm, không được cúi lạy và không được phụng thờ hình tượng. Vậy thì lời này không có ý nghĩa gì ạ? 이 하나님의 말씀을 왜 무시할까요? Tại sao lại coi thường lời của Đức Chúa Trời? 우상 숭배하지 말라는 하나님 말씀은 어디에 갔습니까? 이 사슬은 우상이 아닌가요? Lời của Đức Chúa Trời nói không được thờ phượng thần tượng đã đi đâu rồi ạ? Cái dây xích này không phải là thần tượng sao? 단지 기념을 하는 것이 목적이라면 왜 무릎을 꿇고 절을 합니까? Nếu chỉ là mục đích để kỷ niệm thì tại sao lại quỳ và cúi lạy? 또 천주교에서는 형상을 만들긴 하고 무릎을 꿇고 절을 하긴 하지만 섬기는 것은 아니다라고 말을 합니다. Và trong Công giáo, họ làm hình tượng rồi quỳ và cúi lạy nhưng lại nói đó không phải là phụng thờ. 아닙니다. 많은 사람들이 무릎을 꿇고 절을 하며 기도까지 합니다. 이는 섬기는 것이 분명합니다. Không phải, thậm chí có nhiều người quỳ và cúi lạy rồi cầu nguyện nữa. Điều này rõ ràng là phụng thờ. 섬기는 것이 아니라고 해도 무릎을 꿇고 절을 하는 것도 하나님 말씀에 불순종하는 것이죠.
Dù có nói là không phải phụng thờ đi nữa, nhưng việc quỳ và cúi lạy cũng là việc không vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 이스라엘 사람들이 광야에서 하나님께 불평하다가 하나님이 불뱀을 보내 그들을 물게 한 적이 있습니다. Trong lúc dân chúng Israel bất bình với Đức Chúa Trời trong hoang mạc, thì Đức Chúa Trời đã sai rắn lửa đến cắn họ. 그들이 회개하며 하나님께 살려달라고 하자 하나님은 모세에게 노뱀을 만들어 장대에 달라고 하셨습니다. Khi họ ăn năn và xin Đức Chúa Trời cứu sống, thì Đức Chúa Trời phán với Môi-se: hãy làm một con rắn bằng đồng và treo nó trên một cây sào. 그리고 누구든지 그것을 바라보기만 하면 살 것이라고 말씀하셨습니다. Và Ngài nói rằng hễ ai nhìn vào thì sẽ được sống. 실제로 모세는 노뱀을 만들었고 사람들이 그것을 쳐다보기만 하니 살았습니다. Trên thực tế, Môi-se đã làm một con rắn bằng đồng và khi mọi người nhìn vào nó thì đã sống. 나중에 사람들은 그 노뱀을 섬기기 시작했습니다. 병을 낫게 해주는 신처럼 돼버린 것입니다. Sau này, người ta bắt đầu phụng thờ con rắn đồng đó, nó trở nên giống như một vị thần chữa lành bệnh. 하나님은 그것을 섬기라고 만들게 한 것이 아닙니다. 그러나 그것이 결국 우상이 되어버렸어요. Không phải, Đức Chúa Trời bảo làm ra nó để mà phụng thờ, nhưng mà cuối cùng nó lại trở thành một thần tượng. 사람들은 처음에는 이것을 기념으로 생각하며 간직했을 것입니다. 그러나 결국은 섬기게 됐습니다. Có lẽ ban đầu người ta nghĩ nó như một vật kỷ niệm rồi gìn giữ, nhưng cuối cùng họ đã trở nên phụng thờ nó. 믿음을 가진 사람들과 관련된 물품, 예수님과 관련된 물건이나 장소 등도 마찬가지입니다. Những vật phẩm liên quan đến những người có đức tin, đồ vật hay địa điểm liên quan đến Đức Chúa Giêsu cũng như vậy. 기념을 하는 것은 좋지만 무릎을 꿇고 기도하는 등 경배의 대상이 되면 안 되죠. Việc kỷ niệm là tốt, nhưng không được để nó trở thành đối tượng thờ phượng, chẳng hạn như quỳ gối và cầu nguyện. 나중에 히스기야 왕은 사람들이 자꾸 노뱀을 섬기는 것을 보고 그것을 깨어버렸습니다. Sau này, vua Ê-xê-chia thấy mọi người thường xuyên phụng thờ con rắn đồng nên đã đập nát nó. 하나님은 이렇게 한 그와 함께 하시고 형통케 하셨습니다. Đức Chúa Trời đã ở với ông, người đã làm như thế và làm cho bất cứ điều gì ông làm đều được thành công. 천주교 교리는 신도가 천사들에게 도움을 구하는 기도를 해도 된다고 말합니다. Giáo lý Công giáo nói rằng tín đồ cầu nguyện xin sự giúp đỡ từ các thiên sứ cũng được. 천주교에서는 천사의 형상을 만들고 천사에게 도움을 구하기도 합니다. Trong Công giáo, có khi người ta làm ra hình tượng của thiên sứ rồi cầu xin sự giúp đỡ từ thiên sứ. 그러나 성경에서는 어떤 사람도 천사들에게 기도하거나 도움을 구하지 않습니다. Nhưng trong Kinh Thánh, dù là ai thì cũng không cầu nguyện và cầu xin sự giúp đỡ từ các thiên sứ. 또한 요한계시록에서 요한이 천사에게 엎드리자 천사가 말을 합니다. Hơn nữa, trong sách Khải Huyền, khi dân phủ phục trước thiên sứ thì thiên sứ nói rằng 천사는 분명히 말하기를 내게 엎드리지 말라, 경배하지 말라, 오직 하나님께 경배하라 했습니다. Thiên sứ nói một cách rõ ràng rằng đừng phủ phục trước ta, đừng thờ lạy ta, hãy thờ phượng Đức Chúa Trời. 그리고 천주교 교리에서는 교황을 하나님의 대리자라고 여기며 아주 많이 높입니다. 그런데 문제는 교황을 마치 하나님처럼 높인다는 것이 문제입니다. Và trong giáo lý Công giáo, người ta coi giáo hoàng là người đại diện của Đức Chúa Trời và rất là tôn cao. Tuy nhiên, vấn đề đó là tôn cao giáo hoàng như Đức Chúa Trời. 교황, 교회 황제라는 의미입니다. 성경에서 교회의 황제, 즉 교회의 왕은 그리스도뿐입니다. Từ giáo hoàng có ý nghĩa là hoàng đế của hội thánh. Trong Kinh Thánh chỉ có Đấng Christ là hoàng đế của hội thánh, tức là vua của hội thánh. 천주교에서는 첫 교황이 베드로라고 말합니다. Trong Công giáo nói rằng Phi-rơ là giáo hoàng đầu tiên. 주님의 부활과 승천이 있은 후 여러 날이 지났습니다. Sau sự phục sinh và thăng thiên của Chúa, nhiều ngày trôi qua. 베드로는 예루살렘 교회에서 주도적인 역할을 하고 있었습니다. 그리고 바울도 주님을 만나 변화됐습니다. Phi-rơ đóng một vai trò quan trọng trong hội thánh Jerusalem và Phao-lô cũng đã gặp Chúa và được thay đổi. 성경을 읽어보겠습니다. 게바가 안디옥에 이르렀을 때 책망할 일이 있기로 내가 저를 면책하였노라. 야고보에게서는 어떤 이들이 이르기 전에 게바가 이방인과 함께 먹다가 저희가 오매 그가 할례자들을 두려워하여 떠나 물러가매 남은 유대인들도 저와 같이 외식함으로 봐도 저희의 외식에 유혹되느니라. 그러므로 나는 저희가 복음의 진리를 따라 바로 행하지 아니함을 보고 모든 자 앞에서 게바에게 이르되 네가 유대인으로서 이방을 좇고 유대인답게 살지 아니하면서 어찌하여 억지로 이방인을 유대인답게 살게 하려느냐 하였노라. Chúng ta hãy đọc sách Kinh Thánh này, sách Ga-la-ti đoạn 2 từ câu 11 đến câu 14. Nhưng khi Sê-pha đến Antioch,
Tôi đã công khai phản đối ông vì ông thật đáng trách. Trước khi những người của Gia Cơ đến, ông vẫn ăn chung với những người ngoại bang. Nhưng khi họ đến, ông lại rút lui và đứng riêng ra vì sợ những người được cắt bì. Những người Do Thái khác cũng hành động thiếu thành thật như ông. Đến nỗi chính Barnaba cũng bị lôi cuốn theo cách đạo đức giả của họ. Khi thấy họ không đi ngay thẳng theo chân lý của Tin Lành, tôi nói với Sepha trước mặt mọi người rằng nếu anh là người Do Thái mà sống theo cách dân ngoại, không theo cách người Do Thái, thì làm sao anh ép dân ngoại sống theo cách người Do Thái? 11절의 게바는 베드로의 다른 이름입니다. 베드로가 안디옥에 갔었을 때 사도 바울이 베드로를 책망하였습니다. Sepha trong câu 11 là tên khác của Phi-e-rơ. Khi Phi-e-rơ đến Antioch, sứ đồ Phaolô đã trách Phi-e-rơ. 왜냐하면 베드로가 외식의 죄를 지었기 때문입니다. 하나님이 싫어하시는 죄 중에 하나가 외식의 죄입니다. Tại vì Phi-e-rơ đã phạm tội đạo đức giả. Một trong những tội lỗi mà Đức Chúa Trời ghét là tội đạo đức giả. 베드로를 폄하하는 것이 아니라 베드로도 죄를 지을 수 있는 사람이라는 의미입니다. Điều này không phải để miệt thị Phi-e-rơ, nhưng có nghĩa là Phi-e-rơ cũng là người có thể phạm tội. 그러므로 사람이 베드로를 존경하고 그 믿음을 본받을 수는 있지만 베드로를 아주 높여 무릎을 꿇거나 경배해서는 안 되는 겁니다. Vì vậy, mọi người có thể tôn trọng Phi-e-rơ và noi gương đức tin của ông, nhưng không được quá tôn cao Phi-e-rơ rồi quỳ gối hoặc thờ phượng ông. 베드로 우상입니다. 천주교 소녀들이 베드로상 앞에서 절을 하고 기도하고 있습니다. Đây là tượng thần Phi-e-rơ. Các nữ tu Công giáo đang quỳ cúi lạy và cầu nguyện trước tượng Phi-e-rơ. 주님이 죽고 부활하신 후 베드로가 초대교회에서 하나님의 많은 일을 한 것은 맞습니다. Sau khi Chúa chết và phục sinh, đúng là Phi-e-rơ đã làm nhiều việc của Đức Chúa Trời trong hội thánh thời kỳ đầu. 그러나 베드로는 스스로를 높은 대상으로 여긴 적이 없습니다. 예수님의 대리자로 여긴 적이 없습니다. Nhưng Phi-e-rơ chưa bao giờ tự coi mình là đối tượng cao cả, chưa bao giờ coi mình là người đại diện của Đức Chúa Giêsu. 베드로는 교회의 황제처럼 행동한 적이 없습니다. Phi-e-rơ chưa bao giờ hành động như hoàng đế của hội thánh. 그가 복음을 전하러 갔을 때 자기에게 엎드려 절하는 사람을 만났습니다. 고넬료라는 사람은 베드로가 하나님의 말씀을 가지고 있음을 천사를 통해 들었고 그래서 그를 높이려 했습니다. Khi ông đi truyền rao tin lành, ông đã gặp một người quỳ gối và lạy ông. Một người tên là Cọt-nay đã thông qua thiên sứ mà được nghe rằng Phi-e-rơ có lời của Đức Chúa Trời. Vì vậy anh ta đã muốn tôn cao ông. 그러나 베드로는 만류했습니다. 그리고 나도 사람일 뿐이다고 말했습니다. Nhưng Phi-e-rơ đã can ngăn và nói rằng tôi cũng chỉ là người mà thôi. 하나님에게만 절하고 하나님만 섬기는 것이 성경이 계속 말씀하는 바입니다. Việc cúi lạy Đức Chúa Trời và chỉ thờ phượng Đức Chúa Trời là điều mà Kinh Thánh liên tục nói. 여기 교황 프란시스 앞에서 많은 사제들이 무릎을 꿇고 있습니다. 하나님이 이를 원하실까요? Ở đây, nhiều linh mục đang quỳ trước giáo hoàng Francisco. Đức Chúa Trời có muốn điều này không? 여기 교황 베네딕트 앞에서 많은 사제들이 무릎을 꿇고 있습니다. 하나님이 이를 원하실까요? Ở đây, nhiều linh mục quỳ gối trước giáo hoàng Biển Đức. Đức Chúa Trời có muốn điều này không? 천주교회에서 초대 교황이라 불리우는 베드로는 주님의 죽기 전에도 큰 실수를 저지른 바 있습니다. Phi-e-rơ, người được gọi là giáo hoàng đầu tiên trong Công giáo, đã mắc một sai lầm lớn ngay trước sự chết của Chúa. 예수님에게 사단아 내 뒤로 물러가라 너는 나를 넘어지게 하는 자로다 라고 큰 책망을 받았습니다. Ông đã bị Đức Chúa Giêsu quở trách lớn rằng: hỡi Sa-tan, hãy lui ra đằng sau ta vì ngươi là một chướng ngại cho ta. 또 아까 말한 것처럼 베드로는 주님이 죽고 부활하신 후에도 외식의 죄를 저지른 적이 있습니다. Và giống như điều đã nói lúc nãy, sau khi Chúa chết và phục sinh, Phi-e-rơ cũng đã từng phạm tội đạo đức giả. 베드로든 교황이든 어느 때건 실수하거나 범죄할 수 있는 사람입니다. Dù là Phi-e-rơ hay giáo hoàng, đều là người có thể mắc sai lầm hoặc phạm tội bất cứ lúc nào. 천주교는 교황이 어떤 중대한 것을 발표할 때에는 절대 잘못된 말을 하지 않는다라는 교리가 있습니다. Công giáo có giáo lý là giáo hoàng tuyệt đối không nói sai điều gì khi ông ấy phát biểu một điều gì đó trọng đại. 교황 무오설이라고 하는데요. 이는 명백히 성경의 내용과는 다른 교리입니다. Gọi là thuyết giáo hoàng vô ngộ, nhưng rõ ràng đây là giáo lý khác với nội dung của Kinh Thánh. 성경은 주님을 믿는 모든 사람의 범죄 가능성에 대해 이야기를 합니다. Kinh Thánh nói về khả năng phạm tội của mọi người tin Chúa. 도리어 믿는 사람이 죄를 범죄하지 않는다라고 말하면 이는 자신을 속이는 겁니다. Ngược lại, nếu người tin Chúa nói mình không phạm tội thì người đó lừa dối chính mình. 여기 말씀은 성경 요한 1서입니다. 사도 요한의 편지죠. Lời Kinh Thánh ở đây là sách Kinh Thánh Giăng Nhất,
là bức thư của dân. 우리란 사도 요한을 포함한 모든 신자를 지칭합니다. Từ chúng ta là chỉ tất cả các tín hữu bao gồm cả sứ đồ dân, bên Công giáo gọi là Thánh Doan. 성경에 교황이란 단어는 없지만 어떤 사람이든 주님을 믿은 후에도 죄를 지을 수 있고 잘못할 수 있습니다. Trong Kinh Thánh không có từ giáo hoàng, nhưng là dù ai đi nữa cũng có thể phạm tội và mắc sai lầm ngay cả sau khi tin Chúa. 천주교 용어 중에 신부, 영적인 아버지라는 단어가 있습니다. 또 교부, 교구의 아버지라는 단어도 있지요. Trong dụng ngữ Công giáo có từ Đức Cha, cũng có từ Cha xứ. 교황도 거룩한 아버지라고 불리웁니다. Đức Giáo Hoàng còn được gọi là Đức Thánh Cha. 그러나 성경에서는 예수님이 직접 말씀하시기를 땅에 있는 사람을 아버지라고 부르지 말라고 하셨어요. Nhưng trong Kinh Thánh, Đức Chúa Giêsu đã trực tiếp nói rằng đừng gọi bất cứ người nào trên đất này là cha. 이는 육신의 아버지를 아버지라 부르지 말라라는 뜻이 아니라 어떤 다른 사람을 아버지라 부르는 형식으로 높이지 말라라는 뜻입니다. Điều này không có nghĩa là đừng gọi cha thể xác là cha, mà có nghĩa là đừng tôn cao người nào khác với hình thức gọi người đó là cha. 우리가 아버지라 부르며 따라야 할 존재는 하나님 아버지뿐입니다. Chỉ có Đức Chúa Trời là cha, đấng mà chúng ta phải gọi là cha và noi theo. 천주교 교리는 신부의 결혼을 금지합니다. 1139년에 정해진 교리입니다. Giáo lý Công giáo cấm sự kết hôn của Đức Cha là giáo lý đã được quy định vào năm 1139. 이는 권고사항이 아니라 강제사항입니다. 결혼하면 안 돼. Đây là một quy định cưỡng chế chứ không phải là điều khuyến cáo nữa, không được kết hôn. 그러나 성경은 믿는 자의 결혼을 금지하는 것은 아주 나쁜 가르침이라고 이야기하고 있습니다. 그 믿는 자가 신부건 평범한 신도이건 결혼은 금지하면 안 됩니다. Nhưng Kinh Thánh đang nói rằng việc cấm kết hôn của người tin là một sự dạy dỗ rất là xấu. Người tin đó dù là đức cha hay tín đồ bình thường đi nữa, nếu mà cấm kết hôn thì không được. 이 성경 말씀에서 1절에 미혹해 하는 영과 귀신의 가르침 중 하나가 바로 혼인을 금지하는 겁니다. Trong lời Kinh Thánh này ở câu 1, một trong những việc chạy theo các thần lừa dối và giáo lý của ma quỷ chính là việc cấm cưới gả. 사도이건 아니건 신부이건 아니건 수녀건 아니건 결혼을 금하면 안 됩니다. Dù là sứ đồ hay không phải sứ đồ, dù là đức cha hay không phải là đức cha, dù là nữ tu hay không phải là nữ tu cũng không được cấm kết hôn. 결혼은 하나님께서 모든 사람에게 준 제도입니다. Kết hôn là chế độ mà Đức Chúa Trời đã ban cho tất cả mọi người. 마태복음 19장에서도 결혼은 태초부터 하나님이 준 제도이며 신성한 제도라는 걸 명시합니다. 또 에베소서 5장 31절에도 명시되어 있습니다. Trong sách Ma-thi-ơ đoạn 19 cũng ghi rõ rằng kết hôn là chế độ của Đức Chúa Trời đã ban cho ngay từ ban đầu và là chế độ thiêng liêng. Nó cũng được ghi chép ở sách Ê-phê-sô đoạn 5 câu 31. 심지어는 교황 알렉산드로 6세도 그 교리를 깨고 성직에 있으면서 자식 8명을 낳았습니다. Thậm chí, giáo hoàng Alexander VI cũng đã phá vỡ giáo lý đó và sinh 8 người con trong khi đang giữ chức thánh. 성경에서는 사도 바울은 독신이었지만 다른 많은 사도들은 결혼을 했다고 기록하고 있습니다. Trong sách Kinh Thánh ghi chép rằng, mặc dù sứ đồ Phao-lô độc thân nhưng nhiều thánh đồ khác đã kết hôn. 고린도전서 9장은 사도 바울이 쓴 편지입니다. Sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 9 là bức thư mà sứ đồ Phao-lô đã viết. 사도 바울은 우리도 결혼할 수 있는 권이 있다고 말을 합니다. 그냥 안 한 것이지 금지된 것이 아니라는 의미입니다. Sứ đồ Phao-lô nói rằng chúng ta cũng có quyền có thể kết hôn, có nghĩa là chỉ ông không kết hôn thôi, chứ việc kết hôn không bị cấm. 더불어 다른 사도들도 아내가 있었다고 말을 합니다. Thêm vào đó, ông còn nói rằng các sứ đồ khác cũng đã có vợ. 첨가하여 주의 형제들, 즉 예수님이 죽기 전까지는 예수님을 믿지 않았던 예수님의 남동생들도 나중에 주님이 죽고 부활하신 후에 예수님을 믿었는데 그들 역시 결혼하여 아내들이 있었다고 말을 합니다. Ông nói thêm rằng anh em của Chúa, tức là những người em của Đức Chúa Giêsu, những người không tin Đức Chúa Giêsu cho đến khi Chúa chết. Sau này, khi Chúa chết và phục sinh, họ cũng đã tin Đức Chúa Giêsu và đã kết hôn và có vợ. 천주교에서 초대 교황이라고 불리우는 베드로 역시 아내가 있었습니다. 게바는 베드로이고 아내가 있었어요. Phi-e-rơ, người được gọi là giáo hoàng đầu tiên trong Công giáo cũng đã có vợ. Sê-pha là Phi-e-rơ, ông đã có vợ. 누가복음 4장에서 시몬, 베드로의 다른 이름인데 장모가 있었습니다. 즉 아내가 있었다는 의미죠. Trong sách Luca đoạn 4, Simon, tên khác của Phi-e-rơ đã có bà gia, có nghĩa là ông đã có vợ.
여기 감독은 목사나 사제, 신부, 교회의 지도자들입니다. Giám mục là mục sư, linh mục, đức cha là những người lãnh đạo của hội thánh. 그 자격에 대해서 논하고 있는 이 성경 말씀에서는 감독은 한 아내가 있는 사람이라고 말을 합니다. Trong lời Kinh Thánh này là lời đang bàn về tư cách đó, nói rằng giám mục là người có một vợ. 즉 결혼한 사람이 감독의 역할을 하는 것이 맞습니다. 주님은 신부나 교황이든 믿는 사람의 결혼을 금지한 적이 없습니다. Tức là người có vợ làm vai trò của giám mục là điều phải lẽ. Chúa chưa bao giờ cấm việc kết hôn của đức cha hay giáo hoàng hay của người tin. 천주교의 교리에는 신부가 다른 신도의 죄의 고백을 듣고 그 죄를 대신 용서할 수 있다고 말을 합니다. Trong giáo lý của Công giáo nói rằng đức cha có thể nghe lời xưng tội của tín đồ và tha thứ tội lỗi đó thay cho họ. 신부는 예수님의 대리자이므로 그렇게 한다라고 이야기합니다. Họ nói rằng bởi đức cha là người đại diện của Đức Chúa Giêsu nên làm được như vậy. 그렇다면 성경의 이야기를 들어봅시다. Nếu vậy thì hãy thử nghe câu chuyện của Kinh Thánh. 예수님이 제자들뿐 아니라 여러 사람에게 가르쳐준 기도가 있습니다. Có lời cầu nguyện mà Đức Chúa Giêsu đã không những chỉ dạy cho các môn đồ mà còn cho nhiều người nữa. 자기가 죄가 있으면 하나님 아버지에게 죄를 사하여 달라고 기도하라는 것입니다. Đó là nếu bản thân có tội lỗi thì hãy cầu nguyện, xin Đức Chúa Trời là Cha tha tội cho. 예수님은 신부들을 통해서 자기 죄를 사함 받으라고 말씀한 적이 없습니다. Đức Chúa Giêsu chưa bao giờ nói là hãy nhận sự tha tội của con thông qua các đức cha. 다윗은 하나님에게 죄 용서를 구했고 주님은 그 죄를 용서하여 주셨습니다. 이는 구약 성경입니다. David đã cầu xin Đức Chúa Trời để được tha thứ tội lỗi và Chúa đã tha thứ tội lỗi đó cho ông. Đây là Kinh Thánh Cựu Ước. 신약 성경에서도 마찬가지입니다. Trong sách Kinh Thánh Tân Ước cũng như vậy. 여기에서도 우리가 우리 죄를 하나님께 자백하면 하나님이 우리 죄를 사하신다고 기록되어 있습니다. Ở đây cũng ghi chép rằng nếu chúng ta xưng tội mình với Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời tha tội chúng ta. 성경에는 신부에게 죄를 자백하면 신부가 예수님을 대리하여 죄를 해결할 수 있는 방법을 알려준다고 말한 적이 없습니다. Kinh Thánh chưa bao giờ nói là nếu xưng tội với Đức Cha thì Đức Cha sẽ đại diện cho Đức Chúa Giêsu và chỉ cho cách có thể giải quyết tội lỗi. 심지어 성경에는 신부라는 단어조차 없습니다. Thậm chí sách Kinh Thánh còn không có từ Đức Cha. 이 성경 말씀은 베드로가 시몬이란 사람에게 한 말입니다. Lời Kinh Thánh này là lời mà Phi-e-rơ nói với một người tên là Simon. 베드로는 사도이지만 시몬에게 네가 지은 죄를 내게 고하라. 그러면 너에게 죄를 사함받게 해주겠다라고 말하지 않았습니다. Mặc dù Phi-e-rơ là một sứ đồ, nhưng ông đã không nói với Simon rằng hãy nói cho tôi biết tội lỗi của anh, vậy thì tôi sẽ cho anh nhận được sự tha tội. 오히려 시몬에게 하나님께 직접 기도하라라고 말하고 있습니다. Ngược lại, ông đang nói với Simon là hãy cầu nguyện trực tiếp với Đức Chúa Trời. 천주교 교리로는 술을 먹는 것을 금하지 않습니다. 다만 술 취하는 것을 금한다라고 말합니다. Theo giáo lý Công giáo, không cấm việc uống rượu mà chỉ nói rằng cấm say sưa. 그렇다면 술 취하는 것의 기준은 뭘까요? Vậy thì tiêu chuẩn của sự say sưa là gì? 예를 들어서 한국에서는 맥주 한 잔을 먹고 운전을 하면 음주운전이라고 말합니다. Ví dụ, ở bên Hàn Quốc nói rằng nếu uống một ly bia và lái xe thì là lái xe trong tình trạng say rượu. 즉 맥주 한 잔도 운전을 제대로 할 수 없는 위험한 상태라는 의미입니다. Tức là dù một ly bia thôi thì đó cũng là trạng thái nguy hiểm, không thể lái xe hẳn hoi được. 많은 천주교인들이 술을 먹고 술에 취합니다. Nhiều người Công giáo uống rượu và say sưa. 성경은 술 취하는 것은 지옥에 가는 죄라고까지 말합니다. Kinh Thánh thậm chí còn nói rằng say sưa là tội đi xuống địa ngục. 또 다른 성경 말씀은 포도주를 보지도 말라라는 말씀까지 있습니다. Và lời Kinh Thánh khác còn có cả lời nói rằng đừng nhìn rượu. 천주교 교리에서는 수도자라는 신분을 따로 규정하고 있습니다. Trong Công giáo đang quy định riêng thân phận tu sĩ. 이 수도자들은 수도원에 살며 바깥 세상과 접촉하지 않고 살아갑니다. Các tu sĩ này sống trong tu viện và sống không tiếp xúc với thế gian bên ngoài. 세속의 영향을 떠나 개인의 경건을 추구하고 하나님만을 추구한다는 면에서 좋은 면이 있지만 주님은 성도들이 세상에 살며 빛과 소금의 역할을 하며 사람들의 영혼을 건지며 살기를 원하셨습니다.
Mặc dù có mặt tốt trong việc họ rời xa sự ảnh hưởng của thế gian và chỉ mưu cầu sự tinh kính của cá nhân và chỉ mưu cầu Đức Chúa Trời, nhưng Chúa muốn các thánh đồ sống trên thế gian làm vai trò của muối và ánh sáng và cứu vớt linh hồn của con người. 여기 세계에서 유명한 수도원들이 있습니다. 수행을 한다는 이유로 세상과 떨어져 믿는 사람들끼리 독립적으로 생활하는 곳입니다. Đây là những tu viện nổi tiếng trên thế giới, là nơi mà những người tin rời khỏi thế gian rồi sinh hoạt độc lập với lý do là tu hành. 수녀들만 따로 모여 사는 수녀원도 있습니다. 이 사진은 한 수녀원이 수도원으로 격상된 것을 보여줍니다. Cũng có viện nữ tu mà chỉ những nữ tu tập hợp riêng lại và sống với nhau. Bức hình này cho thấy một viện nữ tu đã được nâng cấp thành tu viện. 성경은 무엇이라고 말하고 있을까요? Kinh Thánh đang nói gì ạ? 사도 바울은 고린도 교회 성도들에게 거룩하게 살라라는 의미가 세상 밖에 나가 살라는 의미는 아니다라고 말합니다. Sứ đồ Phaolô nói với các thánh đồ hội thánh Cô-rinh-tô, hãy sống thánh khiết không có nghĩa là hãy sống rời bỏ thế gian này. 주님은 모든 성도들이 세상에서 살며 좋은 영향을 주기를 원합니다. Chúa muốn mọi thánh đồ sống trên thế gian và gây ảnh hưởng tốt cho thế gian. Hãy nhìn lời của Đức Chúa Giêsu đã trực tiếp nói. 예수님이 직접 하신 말씀입니다. 너희는 세상의 소금이다. 너희는 세상을 위한 빛이다. Các con là muối của đất, các con là ánh sáng cho thế gian. 사람들 앞에서 빛을 비추며 살아가는 거죠. Đó là sống chiếu sáng trước mặt mọi người. 즉 성도의 삶이란 세상에서 벗어나 따로 살아가는 것이 아닙니다. Tức là đời sống của thánh đồ không phải là sống tách riêng ra khỏi thế gian. 성도는 주님처럼 세상 사람들 속에 살면서 선한 영향력을 끼치며 살아가는 겁니다. Thánh đồ khi sống trong những người thế gian như Chúa thì tạo ra sức ảnh hưởng tốt đẹp cho thế gian. 베드로 역시 너희가 이방인 즉 믿지 않는 사람들 속에서 선한 삶을 살라고 이야기하십니다. Phi-e-rơ cũng nói rằng anh em hãy sống một đời sống ngay lành giữa dân ngoại, tức là những người không tin. 성경에서 용은 마귀를 상징하는 동물입니다. Trong Kinh Thánh, con rồng là loài động vật tượng trưng cho ma quỷ. 요한계시록에서는 마지막에 주님이 마귀 즉 용을 잡아 지옥에 넣어버리는 장면이 나옵니다. Trong sách Khải Huyền, phần cuối xuất hiện phân cảnh Chúa bắt ma quỷ, tức là bắt con rồng rồi bỏ nó vào địa ngục. 바티칸에 있는 성 베드로 성당은 천주교에서 가장 유명한 성당 중 하나입니다. Thánh đường Thánh Pê-rô ở Vatican là một trong những nhà thờ nổi tiếng nhất trong giáo hội Công giáo. 문제는 이 성당의 많은 곳이 용과 뱀으로 장식이 되어 있다는 겁니다. Vấn đề là nhiều chỗ của thánh đường này được trang trí bằng rồng và rắn. 이 모든 상징들은 하나님이 마귀를 깨뜨린다라는 의미가 아니라 순수한 장식용입니다. Tất cả những biểu tượng này là đồ trang trí thôi, chứ không mang ý nghĩa là Đức Chúa Trời đập vỡ ma quỷ. 왜 하나님이 싫어하시는 것을 아름다움을 위해서 조각해 놓은 건가요? Tại sao lại điêu khắc cái thứ mà Đức Chúa Trời ghét để làm đẹp? 그 외에 천주교에는 성경이 말하지 않는 것들이 많이 있습니다. 그 기원이 어디에서 나왔느냐고 물었을 때 제대로 말하지 못하는 것들이 많습니다. Ngoài ra, bên Công giáo còn có nhiều cái mà Kinh Thánh không nói. Khi hỏi về nguồn gốc đó đến từ đâu thì có nhiều cái họ không nói được chính xác. 그냥 사람들이 그렇게 하도록 정한 겁니다. Chỉ là người ta đã quyết định làm như vậy. 천주교의 묵주 기도도 그렇습니다. 스님들이 가진 염주와도 비슷하죠. Chuỗi tràng hạt cầu nguyện của Công giáo cũng như vậy. Nó tương tự như chuỗi tràng hạt mà các nhà sư đang mang. 중요한 것은 하나님이 우리에게 성경을 주신 이유입니다. Điều quan trọng là lý do Đức Chúa Trời đã ban Kinh Thánh cho chúng ta. 주님은 이 성경을 주시고 기록된 성경을 벗어나지 말라고 하셨습니다. Chúa đã ban cho sách Kinh Thánh này và nói rằng đừng vượt ra khỏi lời Kinh Thánh đã được ghi chép. 만약 무엇이든 빼거나 더할 수 있는 책을 우리에게 주셨다면 그것은 진리일 수 없습니다.
Giả sử, nếu Chúa ban cho chúng ta cuốn sách mà bất cứ ai cũng có thể thêm hoặc bớt, thì sách đó không thể là chân lý được. 시간에 따라 환경에 따라 어떤 것이 달라진다면 그것은 진리가 아니죠. Nếu cái nào đó thay đổi theo thời gian, môi trường, thì cái đó không phải là chân lý. 또 성경이 언제든지 바뀔 수 있는 책이라면 하나님이 이 책대로 살라고 우리에게 이 책을 주실 이유가 더더욱 없습니다. Và nếu sách Kinh Thánh là cuốn sách có thể thay đổi bất cứ lúc nào, thì càng không có lý do gì để Đức Chúa Trời ban cho chúng ta sách này và nói hãy sống theo sách này. 천주교의 교리와 천주교에서 실제로 행해지는 것들은 성경과 너무 많이 다르고 모순이 있습니다. Những giáo lý của Công giáo và những điều thực sự được thực hành trong Công giáo khác quá nhiều với Kinh Thánh và có mâu thuẫn với Kinh Thánh. 우리가 하나님을 믿는다면 마땅히 하나님의 말씀 성경을 믿고 그대로 따라야 합니다. Nếu chúng ta tin Đức Chúa Trời thì hiển nhiên phải tin Kinh Thánh, lời của Đức Chúa Trời và làm theo đúng như vậy. 사람이 만든 교리를 믿고 따른다면 그것은 사람을 믿는 겁니다. Nếu chúng ta lại tin và làm theo giáo lý của con người làm ra thì đó là tin vào con người. 천주교 교리 중 하나는 우리는 성경도 믿고 천주교의 내의 전통도 믿는다는 것입니다. 그것이 바로 큰 문제입니다. Một trong những giáo lý Công giáo đó là chúng ta tin cả Kinh Thánh và tin cả truyền thống trong giáo hội Công giáo. Đó chính là vấn đề lớn. 성경과 천주교의 전통들이 서로 모순이 많다는 겁니다. Kinh Thánh và các truyền thống Công giáo có nhiều mâu thuẫn với nhau. 전통이 성경과 맞지 않으면 그 전통은 고치거나 버려야 하지만 천주교는 그렇게 하지 않습니다. Nếu truyền thống không đúng với Kinh Thánh thì phải sửa hoặc bỏ truyền thống đó đi, nhưng Công giáo lại không làm như vậy. 도리어 성경보다 전통을 우선시하고 성경은 거의 읽지 않거나 참고하는 수준입니다. Ngược lại, họ coi truyền thống là ưu tiên hơn sách Kinh Thánh, và Kinh Thánh thì họ gần như không đọc hoặc chỉ là để tham khảo thôi. 이스라엘 사람들도 구약 성경을 믿고 또 조상들의 전통도 따랐습니다. 그런데 많은 전통들이 구약 성경 말씀과 위배됐습니다. Ngay cả những người Israel, họ cũng tin Kinh Thánh Cựu Ước và làm theo truyền thống của tổ tiên, nhưng nhiều truyền thống đã bị vi phạm với lời Kinh Thánh Cựu Ước. 그런데 이스라엘 사람들은 유전을 더 중시하고 그것을 지키지 않는 사람들을 정죄했습니다. Tuy nhiên, những người Israel coi trọng sự lưu truyền hơn và họ đã định tội những người không lưu giữ điều đó. 그때 예수님은 책망하셨습니다. Lúc đó, Đức Chúa Giêsu đã trách mắng. 너희가 하나님의 계명은 버리고 사람의 유전을 지키느니라. Các ngươi bỏ điều răn của Đức Chúa Trời mà giữ tập tục của loài người. 또 가라사대 너희가 너희 유전을 지키려고 하나님의 계명을 잘 저버리는도다. Ngài cũng nói với họ, các ngươi khéo bỏ điều răn của Đức Chúa Trời để giữ lấy truyền thống của mình. 개신교의 기원에 대해서는 세계사 교과서 책에 잘 설명이 되어 있습니다. Về nguồn gốc của Tin lành được giải thích rõ trong sách giáo khoa lịch sử thế giới. 성경은 완성된 시기부터 사람들에게 주어졌습니다. Kinh Thánh được ban cho con người từ thời kỳ Kinh Thánh được hoàn thành. 그러나 성경을 알지만 따르지 않는 사람들이 있었고 성경을 알고 계속 따르는 사람들이 있었습니다. Nhưng có những người mặc dù biết Kinh Thánh nhưng không làm theo Kinh Thánh, và có những người biết Kinh Thánh và liên tục làm theo. 성경을 알고 그대로 따르는 사람들은 항상 있었지만 언제나 소수였습니다. Mặc dù luôn luôn có những người biết và làm theo Kinh Thánh, nhưng lúc nào cũng là thiểu số. 그리고 시간이 지나면서 성경을 알지만 따르지 않는 사람들이 기독교 안에서도 권력을 잡고 그 기독교 내에서 어떤 신분들이 권력화가 되면서 기독교가 타락하기 시작했죠. Và thời gian trôi qua, những người biết Kinh Thánh nhưng không làm theo đã nắm quyền lực trong Cơ Đốc giáo, và trong khi những thân phận trong Cơ Đốc giáo đó bị quyền lực hóa thì Cơ Đốc giáo bắt đầu bại hoại. 교황 제도가 생기고 성경과 관련 없는 많은 교리들, 관습들이 생겼습니다. 즉 전통이 생긴 거죠. Nảy sinh chế độ giáo hoàng và phát sinh nhiều giáo lý, tập quán không liên quan với Kinh Thánh, tức là sinh ra truyền thống. 성경을 그대로 따르는 소수의 사람들은 음지로 숨어들었습니다. Số ít những người làm theo đúng Kinh Thánh đã ẩn mình vào trong bóng tối. 16세기 초에 천주교 내의 신부인 루터가 성경을 읽으면서 다시 성경의 진리를 찾게 되고 종교개혁을 일으켰습니다. Vào đầu thế kỷ 16, Luther, một đức cha tu sĩ trong giáo hội Công giáo, trong khi đọc Kinh Thánh, ông đã tìm lại được chân lý của Kinh Thánh và khởi xướng phong trào cải cách tôn giáo. 왜냐하면 성경과 비교해 볼 때 기독교가 많이 달라졌고 타락했기 때문입니다. Tại vì khi ông so sánh với Kinh Thánh thì thấy Cơ Đốc giáo đã trở nên khác đi nhiều và bại hoại. 예를 들어서 그 당시 기독교 세계에서는 하나님의 이름으로 죄를 용서받는 증서를 돈을 받고 팔았습니다. Ví dụ, vào thời đó, giáo hoàng làm giấy chứng minh tha tội rồi buôn bán nó.
루터의 종교 개혁은 새로운 종교를 만들자는 것이 아니라 다시 성경으로 돌아가자는 운동이었습니다. Phong trào cải cách tôn giáo của Luther không phải là cuộc phong trào để làm ra một tôn giáo mới, mà là để quay trở lại với Kinh Thánh. 교과서에 보면 루터가 원시 기독교, 즉 초대 기독교로 돌아가자는 운동을 했다고 하는데 원시 기독교란 성경대로 사는 삶을 이야기합니다. Theo sách giáo khoa, Luther đã vận động quay trở về với Cơ đốc giáo nguyên thủy, tức là Cơ đốc giáo thời đầu. Cơ đốc giáo nguyên thủy là nói về đời sống, sống theo Kinh Thánh. 루터는 독일에서, 스위스에서는 뜨빙글리가, 프랑스에서는 칼뱅이 종교개혁을 일으켰습니다. Luther đã khởi xướng phong trào cải cách tôn giáo ở Đức, Zwingli ở Thụy Sĩ và Calvin ở Pháp. 또 여러 다른 나라에서 사람들이 그 운동에 동참했습니다. Và những người ở đất nước khác cũng đã cùng tham gia vào cuộc vận động đó. 그리고 음지에 살며 성경을 따라 살아온 사람들도 다시 합류하였습니다. Và những người sống trong bóng tối và sống theo Kinh Thánh cũng đã sát nhập lại. 이런 사람들을 개신교라고 부릅니다. Người ta gọi những người như thế là Tin lành. 이와는 대조적으로 성경으로 돌아가지 않고 기득권을 유지한 기독교를 천주교라고 부릅니다. Và ngược lại với điều đó, người ta gọi Cơ đốc giáo không quay trở về với Kinh Thánh và vẫn duy trì quyền lợi của mình là Công giáo. 개신교나 천주교 그 명칭이 중요한 것이 아니라 하나님의 말씀을 그렇게 받고 믿고 그대로 살아가는 것이 가장 중요합니다. Tin lành hay Công giáo, tên gọi đó không quan trọng, mà việc tiếp nhận tin và sống theo đúng lời của Đức Chúa Trời mới là điều quan trọng nhất. 우리는 하나님의 말씀을 따르고 있습니까? 우리는 말씀대로 살아갑시다. Chúng ta có đang làm theo lời của Đức Chúa Trời không? Chúng ta hãy sống theo lời của Chúa nha.